Chào mừng các em đến với kênh Vật lý Trung học phổ thông. Buổi hôm nay thầy sẽ hướng dẫn cho các em bài số 1 của vật lý lớp 9, đó là bài sự phụ thuộc của cường độ dòng điện vào hiện thế giữa hai đầu dây dẫn. Và thầy nhờ các em đăng ký kênh, like, share, ủng hộ thầy nhé. Và chúng ta bắt đầu vào bài nhé. Ở lớp 7 ta đã biết khi hiệu thế U đặt vào hai đầu bóng đèn càng lớn thì dòng điện chạy qua bóng đèn có cường độ Y càng lớn và đèn càng sáng. Đây là vật lý lớp 7 ha. Khi mà hiệu thế tăng thì ta thấy là đèn càng sáng. Như vậy cường độ dòng điện chạy qua dây dẫn có tỷ lệ với hiệu thế đặt vào hai đầu dây dẫn hay không? Các em phải đặt câu hỏi coi. Như vậy là cường độ dòng điện có tỷ lệ với hiệu thế đặt vào dây dẫn không? Để biết thì chúng ta đi vào bài ha. Ta đi vào bài ta sẽ biết vấn đề này. Chương 1 là điện học. Bài 1 sự phụ thuộc của cường độ dòng điện vào hiện thế giữa hai đầu dây dẫn. Và cái nội dung của bài thì các em nắm cho thầy những nội dung như sau. Thứ nhất là thí nghiệm, hai là đồ thị, ba là vận dụng. Cho mạch điện như hình vẽ. Gồm có là vôn kế, đo hiện thế, ampe kế, đo cường độ điện, khóa K đóng mở. Đây là cái nguồn điện, đây là một cái biến trở. Và chúng ta sẽ đi xem ampe kế thì dùng để làm gì. Đây, ampe kế thì dùng để là đo cường độ điện qua dây, và ampe kế thì chúng ta là mắc nối tiếp với dây, mắc nối tiếp ampe kế để đo là ta mắc nối tiếp. Còn cái vôn kế là chúng ta dùng để đo hiệu thế giữa hai đầu dây, và để đo hiệu thế thì ta mắc là song song với dây cần đo. Ví dụ như ta đo cho vị trí nào thì ta mắc song song với vị trí đó. Khóa K đóng hoặc là ngắt dòng điện. Khi cần đóng và ngắt thì ta sử dụng khóa K. Hai nhỏ đề xuất phương án thí nghiệm, và để xác định xem hiệu thế cường độ điện có tỷ lệ với hiệu thế không, người ta sẽ làm thí nghiệm như sau. Người ta sẽ bố trí thí nghiệm như hình vẽ ha, và sau đó sẽ tiến hành cho các giá trị Y tương ứng và U tương ứng để chúng ta đo thử. Và bây giờ người ta làm và chúng ta đo được như sau. Đây, đầu tiên cường độ điện là hiệu thế là 0V thì cường độ điện là 0A. Sau đó là tăng hiệu thế lên 1,5 thì cường độ điện là 0,25. Đó là hiệu thế là 3V thì cường độ điện là 0,5. Và hiệu thế là 4,5 thì cường độ điện là 0,75. Và hiệu thế bằng 6V thì cường độ điện là 1A. Ta nhìn vô bảng này ta sẽ có kết luận gì? Vậy là từ cái số liệu này chúng ta thấy nè, khi hiệu thế càng tăng thì cường độ điện sao ạ? Cũng càng tăng. Như vậy chúng ta sẽ đi đến kết luận gì đây? Khi tăng hoặc giảm hiệu thế hai đầu dây dẫn bao nhiêu lần thì cường độ dòng điện chạy qua dẫn đó cũng tăng hoặc giảm bấy nhiêu lần. Và ta nhận xét hiệu thế giữa hai đầu dẫn tăng hoặc giảm bao nhiêu lần thì cường độ điện chạy qua dây dẫn đó tăng hoặc giảm bấy nhiêu lần. Như vậy cuối cùng ta kết luận được là cường độ dòng điện chạy qua dây dẫn tỷ lệ thuận với hiệu thế đặt vào hai đầu dây dẫn đó. Đó là U1 chia U2 bằng Y1 chia Y2. Hay là mã đồ thị biểu diễn sự phụ thuộc của cường độ dòng điện vào hiệu thế. Chúng ta có cái bảng rồi, bây giờ chúng ta sẽ vẽ hình đồ thị. Ta cho các điểm. Các điểm nãy đó. Chúng ta vẽ hình.
là trục U là trục Y rồi 00 rồi 1,5 3 0,3 rồi 3 0,6 4,5 0,9 6 1,2 rồi sau đó là chúng ta vẽ thành cái đường thẳng. Đây là cái đồ thị sự thuộc của cường độ điện vào hiện thế. Qua cái đồ thị nó sẽ là một đường thẳng đi qua góc tọa độ nha, nó là đường thẳng nha. Rồi bây giờ chúng ta hãy vẽ một cái bảng số liệu trên hình đây. Điều hồi nãy ta làm cái gì đây? Rồi có được coi có cái đồ thị có qua góc tọa độ không? Là vậy thử ha. Rồi kết luận là gì? Hiện thế giữa hai đầu dẫn tăng hoặc giảm bao nhiêu lần thì cường độ dòng điện qua dẫn nó cũng tăng hoặc giảm bao nhiêu lần. Rồi tôi sang cái ba la mã là chúng ta đi vận dụng. Rồi từ đồ thị hình 1.2 hãy xác định cường độ dòng điện qua dẫn khi hiện thế là 2,5 3,5. Xác định giá trị UI tương ứng với một điểm M bất kỳ trên đồ thị. Rồi bây giờ từ cái đồ thị á thì chúng ta sẽ chiếu vô. Rồi nó có 2,5 đây là sẽ là nhiêu đây? Rồi ta được 2,5 nè. Rồi tương tự chiếu vô ha, đây chỗ này rồi chúng ta 2,5 nằm đây mà ta chiếu đây là sẽ là 0,34 là 5 6 vậy là tính là 0,5 luôn. 2,5 chiếu lên được là 0,5 3,5 chiếu lên ta được là 0,7 rồi 3,5 4 và 4,5 ha. Rồi đây chiếu lên. Rồi tiếp tục câu C4. Một học sinh trong quá trình làm thí nghiệm như trên, một số dây dẫn khác nhau đã bỏ sót không ghi một vài giá trị vào bảng kết quả. Em hãy điền những giá trị còn thiếu vào bảng. Giả sử phép đo của bạn có sai số không đáng kể. Rồi bây giờ cái nhiệm vụ chúng ta là chúng ta sẽ điền vào những cái số còn thiếu. 2 thì 0,1 vậy là có là U1 chia U2 bằng Y1 chia 2 thì là này phải là nhiêu? Như đây là ta lấy là 2,5 ta nhân 0,1 chia 0,2 ra là 0,125. Rồi tiếp tục rồi này 2,5 0,125 là lấy 0,2 nhân 2,5 chia 0,125 ra 4. Rồi 4 nhân 0,25 chia 0,2 5. Rồi tương tự là 0,3. Vậy là ta đã hoàn thành cái kết quả ở câu C4. Câu C5. Cường độ dòng điện chạy qua dây dẫn điện có tỷ lệ thuận với hiệu thế đặt vào hai đầu dây dẫn đó hay không? Em trả lời hồi nãy chúng ta đã đi đến kết luận rồi ha, là cường độ dòng điện là tỷ lệ thuận với hiệu thế đặt vào hai đầu dây. Rồi này là cái kết luận. Rồi tôi sang bài tập. Khi đặt vào hai đầu dây dẫn một hiệu thế 12V thì cường độ dòng điện chạy qua nó là 0,5 A. Nếu hiện điện thế đặt vào hai đầu dây dẫn này tăng lên 36V thì cường độ dòng điện chạy qua nó là bao nhiêu? Rồi có là U1, Y1, rồi có U2. Này là hiệu thế tăng 3 lần thì cường độ điện là cũng tăng 3 lần là như đây. Này là 0,5 mà tăng lên 3 lần là đây có U1 bằng 12, U2 bằng 36, Y1 1,5
I2. Rồi tôi có I1 chia I2 bằng U1 chia U2. Rồi tôi suy ra được là 1,5. Hay là hiệu thế tăng 3 lần thì cường độ ổn định là tăng 3 lần. 1.2 cường độ dòng điện chạy qua dây dẫn là 1,5 A khi nó được mắc vào hiệu thế 12V. Muốn cường độ dòng điện chạy qua dây dẫn này tăng thêm 0,5 A thì hiệu thế đặt vào dây dẫn là bao nhiêu? Như vậy là ta thấy cường độ là tăng thêm 0,5 A nữa là 2 A. Vậy là hiệu thế là bao nhiêu đây? Tôi đi giải ha. I1 là bằng 1,5, U1 bằng 12V, I1 bằng 1,5 cộng 0,5 bằng 2 A. Tôi giải. Tôi có công thức I1 chia 2 bằng U1 chia 2. Rồi thì ra U2 được là 16V. Rồi bài 1.3 một dây dẫn được mắc vào hiệu thế 6V thì cường độ điện chạy qua nó là 0,3 A. Một học sinh cho rằng nếu giảm hiệu thế đặt vào hai dây 2V thì dòng điện dẫn đó có cường độ là 0,15. Theo kết quả này đúng hay sai? Tại sao? Chúng ta đi giải thử nha. Là 6V giảm đi 2 là còn 4. Còn 4 là giảm đi là 2V là còn 4V. Rồi ta giải bình thường. Tôi ra 0,2 mà ở đây ra 0,15. Vậy là đáp án này là sai ha. Cái này là cái lệnh sai. 1.4 khi đặt hiệu thế 12V vào hai đầu một dây dẫn thì dòng điện chạy của nó là 6mA. Muốn dòng điện chạy qua dây dẫn có cường độ là giảm đi 4A thì hiện thế là nhiêu? Giảm đi 4A. Giảm đi nha, vậy là còn có 2A thôi nha. Rồi. Như vậy là chúng ta chỉ cần là 2A nè, thì chúng ta có là U1 chia U2 bằng I1 chia I2. Kết quả giống bài trên ở cực là 4B. Rồi, câu số 5 phải trả lời câu hỏi nêu ra ở phần mở bài. Và chúng ta sẽ ghi nhớ bài này cho thầy ha. Vậy là cường độ điện là tỷ lệ thuận của hiệu thế ha. Cường độ điện chạy qua dẫn tỷ lệ thuận của hiệu thế đặt vào hai đầu dây, và đồ thị là một đường thẳng đi qua góc tọa độ. Rồi, bài chúng ta đến đây là hết. Thầy chào tạm biệt các em, chúc các em tự học thành công. Nhớ đăng ký kênh, like, share, ủng hộ thầy nhé.